Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Một ngày nọ, tôi bỗng phát hiện, tôi có thể nghe được tiếng lòng của người chồng đang sống thực vật. 2 tháng rồi, rốt cuộc khi nào tôi mới tỉnh lại đây? Đói chết mất, muốn ăn lẩu, đồ nướng, lẩu cay, thịt nướng, hải sản, gà bay. Nói một hồi lại còn ngâm nga hát, lòng xe điếu. Trong nhà hàng đúng ngon. Có tiền rồi, nằm giường êm rồi. Tôi nhỏ giọng chút được không vậy? Ồn ào quá, ảnh hưởng người khỏe mạnh nghỉ ngơi. Ủa khoan đã, em nghe thấy tiếng tôi hả? Nhanh nhanh nhanh, tám nhảm chút đi. Chắc anh ấy tỉnh rồi. Vì tôi lại nghe cái giọng cầu nhàu không dứt ấy. Lau người cho tôi mà khóc làm gì, không chịu hành động chút nào. Chẳng dịu dàng tí nào cả. Giá như đổi được người thì tốt biết mấy. À mà vợ tôi tên là gì nhỉ? Trông cũng xinh phết. Tự nhiên mông ngứa quá trời. Ai gãi dùm cái được không? Tôi hết chịu nổi rồi. Tôi đang ngồi đọc sách bên cạnh. Thật sự không thể chịu nổi tiếng ồn của anh ta nữa. Đành đưa tay vào trong chăn, hướng về phía mông anh ta gãi vài cái. Tiếng nói lập tức im bặt. Tôi liếc nhìn Lăng Uyên đang nằm nhắm mắt trên giường. Mặt mày chẳng chút biểu cảm nào khác thường. Giây kế tiếp, tai tôi như muốn nổ tung. Cái cô này làm sao vậy? Tự dưng sờ mông tôi là sao? Chẳng lẽ có sở thích đặc biệt gì à? Đến người thực vật cũng không tha nữa. Ui trời, giá như nhích sang phải tí nữa thì tốt rồi. Ngứa quá chịu không nổi. Tôi nhíu mày, lại dịch tay sang phải gãi thêm 2 cái. Mất kiên nhẫn hỏi một câu. Bây giờ yên được chưa? Em thật sự nghe thấy tiếng tôi nói à? Tôi không muốn để ý anh ta. Quay mặt đi, tiếp tục cúi đầu đọc sách. Kết quả là Lăng Uyên càng làm loạn hơn. Tôi cạn lời. Không phải bảo anh ta là đại ma đầu máu lạnh vô tình à? Sao giờ lại thành cái dạng này? Thực ra, tôi là con riêng nhà họ Lý. Người vốn dĩ phải gả cho Lăng Uyên. Là chị gái cùng cha khác mẹ. Nhưng mẹ của tôi không nỡ để con gái bảo bối gả cho một người thực vật. Vậy nên mới đẩy tôi sang đây. Sau khi kết hôn, mỗi ngày tôi đều dở đủ trò tìm chết. Thậm chí còn cấu kết mưu đồ hãm hại Lăng Uyên. Ôm tiền tỷ kế thừa, bỏ trốn cao chạy xa bay. Ai dè xui xẻo, Lăng Uyên tỉnh lại. Thế là tôi lập phải ở với anh ta nữa rồi. Ban ngày tôi đến phòng bệnh của Lăng Uyên đọc sách. Buổi tối thì về biệt thự lớn ngủ ngon. Tôi đã nghĩ kỹ rồi. Đợi Lăng Uyên tỉnh dậy, sẽ chủ động giải thích rõ ràng. Cố gắng ly hôn trong hòa bình. Ai ngờ mới mấy ngày đã bị Lăng Uyên làm phiền đến nhức đầu. Ban đầu, tôi còn tưởng anh ta tỉnh. Còn cố ý gọi người tới kiểm tra. Hóa ra ngoài tôi, chẳng ai nghe thấy đống lời làm nhảm kia của anh ta cả. Bỗng dưng nhớ ra. Hình như lúc xuyên qua có nghe ai nhắc tới vụ bàn tay vàng. Toàn thân tôi cứng đờ. Lẽ nào cái bàn tay vàng trời cho của tôi chính là nghe được tiếng lòng của tên đại phản diện thực vật này à? Thế cái bàn tay vàng này có ích lợi gì đâu? Lăng Uyên nhịn suốt 2 tháng. Mới phát hiện ra tôi nghe được tiếng lòng anh ta. Từ đó, anh ta hoàn toàn buông thả. Em có phải người yêu tôi không nhỉ? Tên em hình như là Lý Mộng Đình. Lý Mộng Đình là chị gái cùng cha khác mẹ với em. Em là em gái cô ấy, tên Lý Mộng Uyển. Ồ, may quá, không phải chị em gả sang đây. Tôi không thích kiểu trà xanh lắm mưu nhiều kế ấy. Còn bảo người ta nói nhảm nhiều, tôi thấy anh ta mới là nhiều chuyện ấy. Tôi trợn mắt chưa kịp nói gì. Lăng Uyên lại bắt đầu nhõng nhẽo. Giúp tôi thêm việc nữa đi. Giọng anh ta hơi run run. Xem giúp mông tôi có bị muỗi cắn không, sao ngứa thế này. Tôi nhìn người đàn ông nằm trên giường. Da trắng nhợt, đường nét lạnh lùng. Giữa đôi mày có 2 nếp nhăn mờ mờ. Hẳn là do thường xuyên cau mày tạo thành. Chuyện anh ta nhờ vả khiến mặt tôi nóng ran. Lần cuối đấy nhé, dù gì cũng là vợ chồng. Chỉ xem cái mông thôi mà. Được được, lần cuối thôi, chứ không phải tại tôi không động được à. Đợi khi nào tôi tỉnh rồi, em cầu xin tôi cũng không cho xem đâu. Nghe không nổi nữa, tôi vội kéo chăn. Cởi áo của anh ta ra. Giờ mới thấy, có lẽ do nằm lâu trên giường bệnh. Da thịt Lăng Uyên trắng hơn bình thường rất nhiều. Không có chỗ nào cắn cả. Xuống thấp tí nữa đi, em còn chưa xem đúng chỗ cơ mà. Bất đắc dĩ, tôi lại kéo xuống thêm chút nữa. Nhưng người cúi sát vào quan sát kỹ. Ngay lúc này, cửa bật mở cái cạch. Tôi ngẩng đầu. Đúng lúc bắt gặp ánh mắt mẹ của Lăng Uyên. Thậm chí tay tôi còn đang đặt lên mông con trai bà ấy. Mặt tôi dày đến mấy cũng chịu không nổi. À không, mẹ, con. Mặt mẹ Lăng Uyên còn đỏ hơn cả tôi. Mẹ hiểu mà, mẹ hiểu cả.
Bà ấy hiểu cái gì chứ? Lăng Uyên hoàn toàn không hay biết chuyện, còn đang gấp gáp thúc giục. Sao dừng rồi, em nhanh lên nào. Nhờ phúc của Lăng Uyên, kể từ hôm đó, mẹ anh ta đối xử với tôi tốt hơn bao giờ hết. Nào là mua dây chuyền vàng, nào là mua túi xách hiệu. Thỉnh thoảng lại còn rơi lệ nói, nhà họ Lăng thật có lỗi với con. Quái hơn nữa, ngay cả bác sĩ chủ trị cũng đặc biệt gọi riêng tôi ra nói chuyện. Tình trạng của cậu Lăng rất khả quan, khả năng tỉnh lại là rất lớn. Sau này hai người chung phòng cũng không có ảnh hưởng gì. Nhưng trong giai đoạn này vẫn nên hạn chế một chút. Tôi hạn chế gì chứ? Hạn chế không vẽ dấu chữ thập lên vết mũi cắn trên mông anh ta à? Tôi mặt lạnh trở lại. Vừa đẩy cửa đã nghe kẻ đầu tiêu om sòm. Đi đâu vậy? Một mình tôi chán muốn chết. Tôi lười để ý anh ta, xách túi định bỏ đi. Anh ta lại rên rỉ. Hay tối nay em ở lại đây đi. Cô hộ lý ngáy to quá, ồn ào làm tôi ngủ không ngon. Anh có thể chọn ngủ một mình mà. Không được đâu. Bệnh viện âm khí nặng lắm, một mình tôi sợ chết mất. Thái dương tôi giật giật, không nhịn được tò mò. Trước đây anh cũng thế này à? Thế nào? Cứ om sòm vậy đấy. Lăng Uyên im lặng vài giây rồi nói. Tôi thích tự nhận mình là chàng trai tươi sáng hoạt bát hơn. Em gặp qua mấy người thực vật mà tâm trạng tốt như tôi chưa? Nói xong anh ta còn thở dài. Em xem, anh đẹp trai, tính tình lại tốt thế này. Có anh làm chồng thì em nên mừng thầm đi chứ. Cái này, cười điểm thấp đến mấy cũng không cười nổi. Dẫu vậy, tối hôm đó tôi vẫn ở lại. Không phải vì Lăng Uyên, mà do mẹ anh ta cho quá nhiều thứ, khiến tôi luôn cảm thấy áy náy. Biết tôi ở lại, Lăng Uyên thế mà lại ngại ngùng. Lúng túng hỏi tôi. Vậy đêm nay coi như đêm tân hôn của tụi mình hả? Tôi là lần đầu tiên. Nếu có gì chưa chu đáo, mong em thông cảm. Tôi lại nhìn người đàn ông nằm yên ổn trên giường. Anh ta có phải quên mất mình là người thực vật rồi không? Nằm cạnh Lăng Uyên, tôi trằn trọc mãi chẳng ngủ được. Thật ra tình cảnh nhà họ Lăng bây giờ không tốt chút nào. Việc Lăng Uyên bị tai nạn khiến giá cổ phiếu công ty giảm mạnh. Nhiều hợp đồng hợp tác buộc phải ngừng lại. Các đối thủ cạnh tranh nhân cơ hội này liên tiếp dẫm lên, hòng phá sập nhà họ Lăng. Tôi thấp thỏm không yên, liếc nhìn anh chàng ngốc nghếch đang nằm bên cạnh. Anh ta sau này có đối xử tốt với tôi không? Có lẽ cảm nhận được ánh mắt của tôi. Anh ta hỏi. Tôi đẹp trai vậy cơ à, em cứ nhìn mãi thế. Hay là cho em sờ một chút nhé? Tôi lập tức quay mặt đi, không cần đâu, cảm ơn. Khoảng thời gian sau, số lần mẹ Lăng đến bệnh viện ngày càng ít. Không cần hỏi cũng biết, tình hình công ty chắc càng lúc càng tệ. Làm tôi càng thêm hoảng loạn. Hàng ngày tôi đều hết sức chăm sóc Lăng Uyên. Sợ anh ta không vui. Nhưng đề phòng cẩn thận thế nào, vẫn xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Nguyên nhân là do một cơ quan truyền thông đến bệnh viện điều tra. Y tá sơ ý tiết lộ chuyện tôi ngày đêm không ngủ, hết lòng chăm sóc người trồng thực vật. Không ngờ sau khi tìm hiểu, tổng biên tập cảm động sâu sắc, ngay hôm ấy đã đăng tải một bài báo đặc biệt với tựa đề Cặp đôi mới cưới gặp nạn, vợ tận tụy không rời chăm sóc trồng thực vật. Bài báo này phê phán mạnh mẽ hiện tượng kết hôn và ly hôn vội vã của giới trẻ ngày nay, đồng thời lấy câu chuyện của tôi và Lăng Uyên làm hình mẫu lý tưởng, ca ngợi tình cảm vợ chồng kiên định tựa như đá tảng. Vốn dĩ đây chỉ là tin tức xã hội nhỏ, không tạo được sóng gió gì lớn, nhưng họ lại đăng một bức ảnh chẳng biết ai chụp lén. Trong đó tôi đang ngồi đọc sách bên giường bệnh của Lăng Uyên. Ánh nắng chiếu trên người hai đứa, khung cảnh vô cùng an yên. Bức ảnh nhanh chóng lan truyền trên mạng, gây bùng nổ thảo luận. Ôi trời, nếu chồng đẹp trai thần tiên thế này, tôi cũng nguyện thủ tiết cả đời. Sao trông người này quen quá? Chẳng phải tổng giám đốc Lăng Uyên của tập đoàn Lăng thì à? Nghe nói anh ấy bị tai nạn giao thông, lẽ nào thật sự thành người thực vật? Khoan đã, anh ấy kết hôn từ lúc nào vậy? Kết quả là hashtag Lăng Uyên kết hôn, Lăng Uyên người thực vật lập tức leo lên top hot search. Xem những dòng bình luận sau đó, tôi choáng váng hoàn toàn. Rốt cuộc là ai lắm miệng vậy? Tôi đã đặc biệt dặn dò bệnh viện rồi mà. Mẹ Lăng nhìn về phía giường bệnh, vẻ mặt đầy lo lắng. Nó xưa nay sống kín đáo. Ghét nhất là mấy tin tức bát quái kiểu này. Giờ báo chí lại loan tin nó thành người thực vật. Lúc nó tỉnh lại biết phải ăn nói thế nào đây? Trong khi đó, người đàn ông sống kín đáo nào đó cũng không hề nhàn rỗi. Anh lên báo rồi kìa. Chụp hình có đẹp không thế? Cái cô y tá đó cũng thật là, không thể để em trang điểm cho anh trước à? Giọng anh ta còn đượm vẻ đắc ý. Em xem, anh đã thành người thực vật rồi. Mà dưới phần bình luận còn cả đống fan nữ gọi anh là ông xã. Em phải thấy tiềm năng của anh chứ.
Nhường ngay, em lập tức nhường. Dù nhà họ Lăng nhanh chóng tìm người gỡ hot search, nhưng chuyện Lăng Uyên thành người thực vật đã không thể che giấu nổi. Nhiều cơ quan truyền thông vây kín cửa bệnh viện yêu cầu phỏng vấn. Cứ thế này mãi, chắc chắn sóng gió sẽ càng nhiều. Mẹ Lăng lo lắng, chỉ 2 tháng ngắn ngủi mà như già đi mười mấy tuổi. Lăng Uyên nghe được âm thanh bên ngoài, nói với tôi. Công khai với truyền thông đi. Anh thật sự đồng ý à? Thay vì che giấu, cứ nói thẳng sự thật là được. Chỉ là người phát ngôn thì nhờ bà xã em thôi nhé. Ngày hôm trước, Lăng Uyên chuẩn bị sẵn bài phát biểu trong phòng bệnh. Bài phát biểu kể chi tiết toàn bộ quá trình vụ tai nạn và tình trạng điều trị hiện tại của anh. Anh kể rất bình thản, nhưng tim tôi lại nhói lên một chút. Lúc chiếc xe tải lao tới, anh đau lắm phải không? Không nhớ nữa. Lăng Uyên khẽ nhếch môi. Thật ra lúc ấy chỉ nghĩ, may quá không cần lấy vợ rồi. Cuối cùng anh vẫn phải kết hôn đó thôi. Giọng anh pha chút ý cười. Đúng vậy, cũng nhờ tai nạn mà cưới được người đẹp hơn. Cuộc họp báo được phát trực tiếp online. Tôi cầm bài phát biểu của Lăng Uyên đọc rõ từng câu chữ. Các phóng viên hình tất hứng thú, đặc biệt về một thứ nữa. Một phóng viên do dự giây lát mới hỏi. Cô Lý, thực ra mọi người muốn biết hơn về chuyện tình của cô và Tổng Giám đốc Lăng. Ngay sau đó, đạn mạc điên cuồng bay loạn. Liên tục hỏi tôi với Lăng Uyên. Quen nhau từ lúc nào, có phải yêu từ cái nhìn đầu tiên không? Thậm chí còn hỏi người thực vật. Giải quyết những nhu cầu cá nhân 18 kiểu gì. Tôi len lén nhìn người đàn ông bên cạnh. Vẫn đang vô tư không biết gì, mặt dần đỏ bừng lên. Chúng tôi chỉ là hôn nhân liên minh. Trước đây còn không quen biết. Nên thật sự chẳng có cơ sở tình cảm nào cả. Chuyện này vốn không phải bí mật trong giới. Nên phóng viên hỏi tiếp. Vậy khi Tổng Giám đốc Lăng bị thương, cô từng nghĩ tới chuyện rời đi chưa? Tôi lắc đầu, dù sao tôi cũng sợ chết. Vậy xin hỏi, điều gì ở Tổng Giám đốc Lăng khiến cô ở lại bên cạnh anh ấy? Tôi vốn định nói, vì anh ta là kẻ phản diện, kiểu có thể xử đẹp người khác. Nhưng vẫn giả vờ nghiêm túc suy nghĩ một lát rồi đáp. Tôi thấy tính cách anh ấy rất hoạt bát, vui vẻ. Buổi phỏng vấn kết thúc. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Vất vả cho vợ yêu rồi. Âm thanh ấy khiến tôi run nhẹ. Nghĩ tới câu hỏi của phóng viên vừa nãy, mặt lại nóng lên. Không vất vả, tôi đáp một cách gượng gạo. Cứ ngỡ chuyện đã khép lại. Không ngờ hôm sau, hashtag họp báo về Lăng Uyên lại leo lên hot search. Tôi có chút lo lắng. Lẽ nào hôm qua tôi trả lời có vấn đề gì à? Thái độ chân thành, biểu hiện rộng lượng. Đặc biệt là đoạn tỏ tình với anh vô cùng chân thật. Yên tâm đi, ngay cả anh cũng thấy cảm động. Cư dân mạng chắc chắn không gây khó dễ cho em đâu. Tôi lấy hết dũng khí mở chủ đề liên quan đến Lăng Uyên. Chỉ thấy hàng loạt bài đăng được tương tác bùng nổ. Điển hình như, chồng tôi không phải ác ma, anh ấy là thiếu niên ánh dương trong tim tôi. Dân mạng trong bình luận cũng phát điên. Hoạt bát vui vẻ, dù tôi thích Lăng Uyên thật. Cứu mạng, nếu bị bắt cóc thì chớp mắt đi, đây là Lăng Uyên đấy. Chỉ mình tôi thấy thiết lập tổng tài người thực vật và cô vợ nhà giàu đặc biệt thú vị sao. Rồi đề tài dần lệch hướng. Tối hôm đó, Lăng Uyên không ngủ được. Còn bắt tôi đọc những fanfic do cư dân mạng tự sáng tác dưới hashtag này. Cô vợ tổng tài đơn 3 tháng trời, bước tới bên giường bệnh. Nhân ánh trăng mờ ảo, nhào vào lòng vị tổng tài đang say giấc. Rốt cuộc cô ấy vẫn không nhịn được. Mạnh mẽ kéo tung chăn, áp sát vào người Lăng Uyên. Tôi đột ngột dừng lại. Lăng Uyên thúc giục, rồi sao nữa, tiếp theo làm gì? Sau đó, cô ấy kéo tung chăn. Dùng sức vẽ chữ thập lên mông Lăng Uyên. Tôi đỏ bừng mặt, tắt điện thoại, nhắm mắt đi ngủ. Lăng Uyên biết chắc chắn không phải viết như vậy. Tức tối lẩm bẩm, chờ anh tỉnh lại tự đọc vậy. Phải nói là hiệu quả buổi họp báo tốt ngoài mong đợi. Thậm chí vô tình kéo giá cổ phiếu của tập đoàn Lăng Thị tăng lên. Fan bắt đầu trả tiền cho chuyện tình của thiếu đông tập đoàn Lăng Thị. Hào hứng mua sản phẩm của Lăng Thị. Để ủng hộ sớm ngày tấn công tổng tài người thực vật. Mọi người không mua hàng thì Lăng Uyên làm sao tiếp tục làm tổng tài được nữa. Lăng Uyên mà không làm tổng tài. Thì tôi lấy đâu ra cảm hứng viết chuyện đây. Có người còn tích cực đánh giá sản phẩm của tập đoàn Lăng Thị. Trước giờ toàn mua hàng Lăng Thị, chất lượng thật sự vượt trội nhiều hãng lớn nước ngoài. Ngày càng nhiều người chú ý đến Lăng Thị. Giúp công ty bất ngờ vượt qua khủng hoảng. Nhưng người vui thì cũng có kẻ buồn. Tập đoàn Lăng Thị hồi sinh, nhà họ Lý bắt đầu ngồi không yên. Chưa tới vài hôm, Lý Mộng Đình đã tìm gặp tôi. Em à, giờ chị mới nghe tin em kết hôn, chị xin lỗi em. Cái tình chị em giả tạo này khiến tôi nổi da gà, rút một tờ khăn giấy đưa sang. Chị tới đây làm gì? Chị tới để giúp em.
Lý Mộng Đình nghẹn ngào bắt đầu giải thích. Vốn dĩ nhà bắt chị gả cho Lăng Uyên. Chị giận dỗi nên trốn sang Mỹ. Không ngờ họ lại bắt em gả thay. Vừa nghe tin, chị lập tức về nước. Em à, chị luôn coi em như em ruột. Em yên tâm, chị nhất định không để em phải lấy người như Lăng Uyên nữa đâu. Chị đã bàn xong với bố rồi. Ông ấy đồng ý để em ly hôn với Lăng Uyên. Tôi chưa kịp nói gì, bên cạnh đã vang lên tiếng chật lưỡi của Lăng Uyên. Cô ta coi chúng ta là kẻ ngốc à? Lăng thị hồi phục được hoàn toàn là nhờ cư dân mạng hăng hái chèo thuyền. Bây giờ xúi em mình ly hôn. Chẳng phải rõ ràng là muốn phá sập Lăng thị sao? Tôi tất nhiên cũng hiểu rõ điều này, lắc đầu nói. Không cần đâu, bây giờ em sống rất tốt. Em đừng lừa chị nữa. Lý Mộng Đình kích động nắm lấy tay tôi. Chị biết em bị nhà họ Lăng ép buộc nên mới nói những lời đó trên mạng. Em tin chị đi, Lăng Uyên thật sự không phải người tốt. Sao nói chuyện cứ thích công kích cá nhân thế nhỉ? Lăng Uyên lại khó chịu lầm bầm. Cái cô Lý Mộng Đình này, người xấu thì thôi đi, tâm địa cũng chẳng thiện lương. Nếu ở trong chuyện cổ tích thì chắc chắn là bà mẹ kế của Bạch Tuyết rồi. Tôi phiền đến mức muốn bùng nổ, anh im miệng lại được không? Lý Mộng Đình sững người, mắt đỏ hoe. Em không tin chị sao? Không phải nói chị, thôi chị cứ nói tiếp đi. Lý Mộng Đình chắc cho rằng nói xấu Lăng Uyên làm tôi khó chịu. Nên để tăng tính thuyết phục, cô ta hít sâu rồi nói. Nếu đã vậy, chị cũng không giấu em nữa. Anh ta cẩn thận nhìn quanh một vòng. Xác nhận không có ai mới mở miệng. Lăng Uyên có xu hướng bạo lực. Từ 5-6 tuổi đã thả chó cắn què chân người giúp việc. Đến giờ người đó vẫn phải ngồi xe lăn. Hồi cấp 3 còn dùng đầu thuốc lá nóng bỏng. Ấn vào tay bạn học, khiến người ta phải nghỉ học. Từ nhỏ đến lớn nổi tiếng là tên côn đồ trong giới. Tôi liếc nhìn Lăng Uyên. Nghĩ thế nào cũng không giống việc anh ta có thể làm. Quả nhiên, Lăng Uyên lạnh lùng bật cười. Nhà chúng tôi từng hỗ trợ người khuyết tật có việc làm. Chú nuôi chó ấy vốn đã là người khuyết tật rồi. Còn vụ học cấp 3, cậu nhóc béo đó thích khoe hình xăm. Kết quả bị giáo viên chủ nhiệm bắt gặp. Liền bịa ra chuyện bị đầu thuốc lá ấn vào tay. Trí tưởng tượng phong phú như vậy sao không đi viết chuyện. Chắc chắn kiếm được nhiều tiền hơn bây giờ. Và còn một chuyện nữa. Cô có biết cha của anh ta qua đời như thế nào không? Thấy tôi lắc đầu, Lý Mộng Đình hạ giọng. Anh ta muốn thừa kế sản nghiệp nên đã đầu độc hại chết cha mình. Sau đó, Lăng Uyên phát điên. Lăng Uyên lập tức gào lên trong đầu. Vợ yêu, em đợi đấy, tôi bây giờ sẽ gọi cha mình từ trong quan tài dậy. Đưa ông ấy tới trước mặt em luôn. Sau khi Lý Mộng Đình rời đi, Lăng Uyên vẫn tức đến nỗi không muốn nói chuyện. Thấy tôi ngồi đọc sách như không có gì xảy ra. Anh ta nổi giận. Người ta nói xấu anh như vậy, em không giận à? Cái đồ vợ vô tâm. Tôi phì cười. Lý Mộng Đình mới là người nên làm vợ anh. Nếu anh không thích tôi có thể giúp anh tìm lại cô ta. Ý em là muốn bỏ anh à? Tôi có nói vậy sao? Giọng Lăng Uyên bỗng như chộp được vợ ngoại tình. To tiếng một cách khoa trương. Không muốn chịu trách nhiệm với anh nữa đúng không? Này, người thực vật thì không có nhân quyền à? Nhìn mông người thực vật mà không chịu trách nhiệm sao? Chuyện này còn không thể cho qua được hả? Sau hôm đó, Lý Mộng Đình không xuất hiện nữa. Nhưng tôi luôn cảm thấy chuyện này chưa kết thúc. Quả nhiên, vài ngày sau, tôi bị một người đàn ông xa lạ chắn đường. Lý Mộng Uyển, chúng ta quen nhau mà. Em vẫn còn giận anh sao? Người đàn ông mang theo chút vẻ thất vọng. Trước khi kết hôn, anh không đưa em đi là vì bị cha em uy hiếp. Em biết hoàn cảnh gia đình anh mà. Anh không thể lấy mẹ mình ra làm mạo hiểm được. Cuối cùng gã khốn lớn từng xúi giục tôi bỏ trốn. Sau đó hại tôi chết thảm đã xuất hiện. Giờ đây, Lăng Uyên đã nằm trên giường 4 tháng. Theo dòng thời gian thì cũng sắp tỉnh lại. Tôi không muốn gây chuyện ngoài ý muốn lúc này. Bèn lùi lại nửa bước. Xin lỗi, tôi đã kết hôn rồi. Sau này đừng đến tìm tôi nữa. Tôi cứ tưởng đã từ chối rõ ràng rồi. Nhưng Trương Minh Sở lại bắt đầu xuất hiện thường xuyên quanh bệnh viện. Liên tục đón đường tôi. Chị gái em nói với anh, em sống không hạnh phúc chút nào. Ngày hôm đó, gã bám theo tôi đến phòng bệnh trên tầng cao nhất. Xông thẳng vào. Cha em đã đồng ý để chúng ta ở bên nhau rồi. Trở ngại lớn nhất giữa chúng ta không còn nữa. Tôi không tin em quên anh nhanh như vậy. Vừa nói vừa ôm chặt lấy tôi. Anh nguyện ý đưa em rời khỏi đây. Đến một nơi không ai biết chúng ta, bắt đầu lại từ đầu. Anh bị bệnh à? Tôi đang định đẩy gã ra thì bỗng nghe thấy giọng của Lăng Uyên. Ngay trong bệnh viện mà cũng thân mật như vậy. Hai người thật biết hưởng thụ. Trương Minh Sở lập tức buông tôi ra. Tôi cảm thấy không ổn,
quay lại nhìn. Chỉ thấy người đàn ông vốn nằm trên giường bệnh đã ngồi dậy. Sao không tiếp tục? Là tôi tỉnh dậy không đúng lúc, làm phiền hai người à? Là Lăng Uyên thật sự đang nói chuyện. Tim tôi đập loạn, lập tức nhào tới bên giường. Anh tỉnh rồi, có thấy khó chịu ở đâu không? Lăng Uyên lãnh đạm, kéo giãn khoảng cách với tôi. Không cần nhị tiểu thư nhà họ Lý phải quan tâm. Dành thời gian này xử lý chuyện riêng của mình trước đã. Sau đó hãy bàn đến chuyện ly hôn với tôi. Lăng Uyên tỉnh lại, bàn tay vàng của tôi cũng biến mất. Anh không nhớ gì về thời gian làm người thực vật. Tất cả như thể chỉ là ảo giác của tôi. Lúc này, bác sĩ tụ tập trong phòng bệnh. Kiểm tra toàn diện cho Lăng Uyên. Các chỉ số sức khỏe đều bình thường. Chúc mừng Tổng Giám đốc Lăng, có thể xuất viện rồi. Bác sĩ mỉm cười, nhìn tôi nói thêm. Cũng chúc mừng cô Lý, cuối cùng đã qua thời kỳ chịu đựng. Lăng Uyên nhíu mày. Thời kỳ chịu đựng là sao? Bác sĩ tưởng tình cảm hai người rất tốt nên không kiêng dè. Vợ anh đó, trong lúc anh ngủ còn kéo quần anh xuống kiểm tra. Lúc đó tôi còn bảo cô ấy đừng vội, cứ chờ thêm chút nữa. Nói xong còn nháy mắt với tôi. Yên tâm đi, tôi đã kiểm tra kỹ giúp anh rồi, hoàn toàn bình thường. Nghe vậy, tôi chết đứng tại chỗ. Sao miệng bác sĩ này lắm chuyện thế? Không phải như anh nghĩ đâu, tôi vội giải thích. Lăng Uyên lạnh lùng liếc tôi. Tiểu thư của nhà họ Lý, sở thích thật đa dạng. Vừa tỉnh lại, Lăng Uyên đã gọi trợ lý công ty tới bệnh viện. Hỏi về tình hình công ty. Nhờ có phu nhân, mọi thứ vẫn vận hành ổn định. Vậy anh cảm thấy có vấn đề với cách tường thuật sự kiện trong bài phát biểu của tôi? Hay là vấn đề ở cách tôi mô tả tính cách của anh trong phần trả lời phỏng vấn? Lăng Uyên vẫn không nói gì. Tôi nhướng mày. Nếu không có vấn đề gì, vậy bây giờ anh còn bực bội chuyện gì nữa? Có lẽ lần đầu tiên bị người khác phản bác. Lăng Uyên trầm mặc hồi lâu rồi hừ lạnh một tiếng. Miệng lưỡi sắc bén. Tôi cũng bắt chước anh ta, lạnh lùng hừ nhẹ. Qua cầu rút ván. Không muốn tiếp tục ở chung phòng với anh ta nữa. Tôi quyết định rời đi. Trước khi đi, chợt nhớ ra điều gì đó. Tôi lấy từ trong túi ra một xấp giấy. Cái này cho anh. Vốn định tối đọc cho anh nghe để dỗ anh ngủ. Nhưng giờ anh đã tỉnh rồi thì tự đọc đi. Cái gì vậy? Tôi mở trang đầu tiên, chỉ vào tiêu đề. Báo cáo với phu nhân, tổng tài lại thành người thực vật rồi. Nhìn khuôn mặt của Lăng Uyên đột ngột đông cứng lại. Tôi khẽ hừ một tiếng. Xem anh tức chết đi cho biết. Không biết có phải bị đám fanfic kích thích hay không. Mấy ngày liền tôi không gặp lại Lăng Uyên. Mãi đến một tuần sau, anh ta mới hùng hổ bước đến. Đây là cái kế hoạch hoàn mỹ của em đúng không? Tôi nhìn vị tổng tài mỗi ngày như cá nóc xù lông kể từ khi tỉnh dậy. Cảm thấy hết nói nổi. Anh đang nói cái kế hoạch gì vậy? Lăng Uyên ném một tấm ảnh ra trước mặt tôi. Cầm lên nhìn, tôi cũng không khỏi nhíu mày. Trong ảnh toàn là cảnh tôi với Trương Minh Sở. Từ lần đầu gặp nhau ngoài sân viện. Trương Minh Sở lảng vảng quanh bệnh viện. Đến cảnh anh ta mạnh mẽ ôm lấy tôi. Góc chụp của những bức ảnh này cực kỳ tinh vi. Thậm chí còn tạo ra chút cảm giác ngọt ngào. Lúc này tôi mới hiểu ý đồ của đám Lý Mộng Đình. Ly hôn không thành. Bọn họ muốn mượn tay Trương Minh Sở tạo dựng hình ảnh tôi ngoại tình. Để hủy hoại danh tiếng của tôi. Nhìn gương mặt u ám của Lăng Uyên, tôi bắt đầu thấy lo lắng. Ảnh này là giả. Hàng ngày anh bám lấy tôi nào có thời gian mà ngoại tình với người khác chứ. Tôi đột ngột im bặt. Lăng Uyên lạnh lùng cười. Bây giờ ngay cả nói dối em cũng chẳng còn có tâm nữa. Em tin chắc rằng anh không làm gì được em đúng không? Tôi thật sự chịu hết nổi thái độ châm chọc của Lăng Uyên. Lăng Uyên, anh đúng là một kẻ hai mặt. Trong lòng anh rõ ràng không nghĩ như vậy. Sao cứ phải nói ra những lời tổn thương người khác? Trương Minh Sở xuất hiện, anh ghen rõ rành rành. Còn nữa, anh căn bản không muốn ly hôn với tôi. Sao cứ phải tỏ ra như vậy, thật đáng ghét. Ai nói với em mấy cái vớ vẩn này? Chính anh nói đấy. Anh nói nhảm với tôi mỗi ngày luôn. Tôi trừng mắt nhìn anh ta. Tùy anh muốn tin hay không. Nói xong, tôi quay người bỏ đi. Lăng Uyên đứng tại chỗ một lát, thấy tôi thật sự không quay lại. Lập tức nổi giận. Anh nói cái gì mà em giận vậy? Bỏ qua những chuyện khác. Đường đường là chồng mà thấy vợ mình chụp ảnh thân mật với người đàn ông khác. Muốn một lời giải thích chẳng lẽ là sai sao? Tôi lười đôi co. Đợi khi nào anh có thái độ đúng mực của một người chồng, hãy đến nói chuyện với tôi. Dù hai chúng tôi đang chiến tranh lạnh, nhưng cả hai đều hiểu nếu những bức ảnh này bị tung ra, sẽ gây ra sóng gió lớn trên mạng. Công chúng là nhóm dễ bị kích động nhất. Họ không quan tâm đến sự thật, chỉ tin vào những gì họ muốn tin.
Lăng Uyên gần đây ngày nào cũng ra ngoài từ sớm đến khuya, bận đến sứt đầu mẻ chán. Tôi cũng không nhàn rỗi, tìm người điều tra thông tin cá nhân của Trương Minh Sở. Vài ngày sau, cuối cùng cũng có kết quả. Đã hack vào máy tính của Trương Minh Sở, lấy được lịch sử giao dịch tài khoản của anh ta. Nửa tháng trước, Lý Mộng Đình chuyển khoản 100 triệu vào tài khoản của anh ta. Sau đó, anh ta bắt đầu theo dõi hành tung của cô. Camera giám sát bệnh viện mà cô muốn cũng đã được lưu hệ thống server, có thể chứng minh cô không hề đáp lại sự đeo bám của anh ta. Đợi đến khuya, Lăng Uyên mới trở về. Tôi muốn nói chuyện với anh về chuyện của Trương Minh Sở. Tôi đi vào thư phòng theo anh, đặt tài liệu lên bàn. Đây là video Trương Minh Sở theo dõi tôi, cùng với ghi nhận chuyển khoản từ nhà họ Lý. Như vậy đủ để chứng minh tôi trong sạch chưa? Đợi một lúc lâu, không thấy Lăng Uyên phản ứng. Ngẩng đầu lên mới thấy anh ta đang đờ đẫn nhìn tôi. Ánh mắt có chút mơ màng. Tôi bước tới ngửi ngửi, anh uống rượu à? Lăng Uyên giơ ngón tay cái và ngón trỏ thành hình vòng tròn nhỏ. Một chút xíu. Xác nhận anh đã say, tôi cất tài liệu lại. Anh nghỉ ngơi sớm đi, mai tôi sẽ nói chuyện với anh. Tôi vừa quay đi, Lăng Uyên đã kéo lấy tay. Em dữ quá. Anh ta nhìn tôi bằng đôi mắt ngập nước, giọng tủi thân. Sao ngày nào em cũng giận vậy? Ngày nào giận là anh đó chứ? Không vui à, thưa ngài. Rõ ràng anh ta chẳng thèm nghe tôi giải thích, lẩm bẩm. Em chụp ảnh với người đàn ông khác, đó là ảnh giả mà. Em còn để anh ta ôm em, tôi đẩy ra rồi, em không quan tâm. Em là vợ tôi còn chưa ôm em mà. Dựa vào đâu anh ta được ôm trước? Nói xong, Lăng Uyên nhào tới, ôm chầm lấy tôi. Thậm chí còn dụi mặt vào cổ tôi, thơm thật. Lăng Uyên lúc say rượu lại thành thật đến vậy. Anh ta ôm gối lẽo đẽo theo tôi vào phòng ngủ. Nhất quyết đòi ngủ chung. Xuống giường đi, chúng ta là vợ chồng. Dựa vào đâu anh không được ngủ chung? Mai tỉnh anh sẽ hối hận đấy. Sẽ không đâu. Sáng hôm sau, Lăng Uyên mở mắt với vẻ mặt như trời sập. Chuyện này là sao đây? Tôi tựa đầu vào gối, tâm trạng vô cùng tốt. Nửa đêm tự leo lên giường của tôi đấy. Tổng giám đốc Lăng, bây giờ lại hỏi tôi là sao? Tôi còn muốn hỏi anh đấy. Tôi thở dài một hơi. Quả nhiên trên mạng nói đàn ông không đáng tin. Ai mà ngờ được tổng giám đốc Lăng ban ngày đạo mạo thế. Ban đêm lại lén lút làm mấy chuyện vụng trộm. Mặt Lăng Uyên dần cứng đờ. Chỉ là hiểu lầm thôi. Câu thoại kinh điển của cha nam, tôi hiểu mà. Hôm nay tôi sẽ nhờ thợ đổi khóa phòng mình. Tránh để anh lại tự tiện đẩy cửa vào rồi đổ lỗi cho tôi. Lúc Lăng Uyên rời đi, gương mặt tối sầm đến mức có thể nhỏ ra nước. Trái tim bức bối suốt nửa tháng cuối cùng cũng nhẹ nhõm trở lại. Nhưng mọi chuyện cũng có mặt trái. Kể từ hôm đó, Lăng Uyên như gặp ác quỷ. Vừa thấy tôi liền tránh. Mấy lần tôi định nói với anh về vụ điều tra, đều bị khuôn mặt lạnh lùng của anh ta chặn lại. Ngay cả mẹ Lăng cũng phát hiện ra điều bất thường. Bà đến hỏi tôi, con với chồng có phải đang giận nhau không? Tôi do dự một chút mới lên tiếng. Mẹ có cảm thấy tính cách của Lăng Uyên hơi kỳ lạ không? Có lúc thì rất hoạt bát, vui vẻ. Nhưng có lúc lại rất lạnh lùng, trầm lặng. Lúc này lúc khác, chẳng thống nhất gì cả. Mẹ im lặng rất lâu, cuối cùng thở dài. Thực ra nó còn có một người anh trai. Tôi ngẩn người, chuyện này tôi hoàn toàn không biết. Chỉ biết nhà họ Lăng rất giàu. Cha anh qua đời vì bệnh. Sau đó anh kế thừa sự nghiệp và trở thành thanh niên tài năng. Hồi nhỏ, nó là đứa bé hoạt bát, hiếu động. Thích leo núi, trèo cây, nghịch ngợm phá phách. Còn anh trai của thì điềm đạm, chững chạc. Ban đầu, mẹ và cha nó định để anh trai kế thừa công ty, để được tự do trưởng thành theo ý mình. Nhưng không ngờ năm Lăng Uyên 8 tuổi, anh trai của nó gặp tai nạn và qua đời. Năm đó, chúng ta đưa hai đứa đi chơi. Bỗng nhiên có một cơn bão ập tới. Khi ấy, Lăng Uyên đang bơi ngoài biển. Anh trai nó lao ra cứu em, nhưng lại bị cuốn đi. Từ đó về sau, Lăng Uyên thay đổi hoàn toàn. Vì áy náy, nó ép mình trưởng thành chỉ trong một đêm. Từng chút một biến thành dáng vẻ của anh trai. Thì ra, những tiếng lòng mà tôi nghe được mới là hình dáng thực sự của Lăng Uyên. Mẹ Lăng rưng rưng nắm lấy tay tôi. Hồi đó, cả nhà đều chìm trong đau khổ vì mất con trai lớn. Không ai chú ý đến sự bất thường của Lăng Uyên. Đến khi nhận ra thì đã muộn rồi. Con à, mẹ cảm thấy con rất đặc biệt trong lòng Lăng Uyên. Nếu con cũng có chút tình cảm với con trai mẹ, có thể giúp nó được không? Lời của mẹ Lăng khiến tôi suy nghĩ rất lâu. Tôi có tình cảm với Lăng Uyên không? Ban đầu tôi nghĩ là không. Dù sao thì Lăng Uyên chỉ là một nhân vật trong câu chuyện.
Việc tôi lấy lòng anh hoàn toàn để tự bảo vệ. Nhưng từ khi nào mọi thứ thay đổi? Có lẽ là từ khi anh cứ quấn lấy tôi trò chuyện. Hoặc là khi anh nói cảm ơn vợ yêu. Dạo gần đây, Lăng Uyên đã biến thành một con người khác. Nhưng tôi vẫn không kìm được mà nhớ đến dáng vẻ lúc trước của anh. Nhớ tới một Lăng Uyên biết làm nũng với tôi. Biết đòi tôi ở bên cạnh. Cho đến cái hôm Lăng Uyên say rượu. Ôm chặt lấy tôi, nói nhớ tôi. Lúc đó, trái tim tôi treo lơ lửng đã hạ xuống. Thật ra tôi cũng muốn nói với anh. Tôi cũng rất yêu anh. Cảm xúc như vậy có tính là thích không? Tối hôm đó, tôi chờ đến khuya. Đợi Lăng Uyên về rồi ôm gối chạy thẳng đến phòng anh. Có chuyện gì sao? Không có gì, chỉ muốn ngủ cùng anh thôi. Đừng được đằng chân lân đằng đầu. Tôi nheo mắt cười. Tôi gọi cái này là có qua có lại. Lăng Uyên nhếch môi cười nhạt. Em có nhận thức được thân phận của mình không? Chỉ là người thay thế thôi. Đợi khi dư luận lắng xuống, chúng ta sẽ chia tay. Vậy anh muốn để Lý Mộng Đình bên cạnh mình à? Tôi lấy điện thoại ra. Để tôi gọi cho cô ấy ngay bây giờ. Nói xong, tôi thật sự bấm số. Gọi cho chị ấy bảo Lăng Uyên nói muốn. Lăng Uyên nhào tới, giật lấy điện thoại. Thôi đi, anh nhìn vào màn hình đen thui. Hiểu ra mình bị lừa. Tôi vòng tay ôm lấy eo anh. Nheo mắt cười. Đúng như bác sĩ nói. Anh hồi phục tốt thật đấy. Gương mặt Lăng Uyên bỗng đỏ bừng. Lắp bắp một hồi không nói được câu nào. Anh cứng ngắc bước vào nhà vệ sinh. Dùng sức đóng sầm cửa lại. Tôi bật cười thành tiếng. Đến lúc này, tôi mới dám chắc mình đã thích anh ấy. Tôi thích Lăng Uyên rồi. Sau khi xác nhận tình cảm của mình, tôi không còn kiềm chế nữa. 3 ngày 2 bữa đều chạy sang phòng anh vào buổi tối. Ban đầu anh còn giả vờ tỏ vẻ, đuổi tôi ra ngoài. Nhưng về sau thì nằm im chịu trận. Mặc kệ tôi muốn làm gì thì làm. Rồi một hôm, tôi không khỏe, nằm ly trong phòng mình không muốn động đậy. Không ngờ Lăng Uyên lại chủ động tới. Em giỏi nhất là bỏ cuộc giữa chừng nhỉ, cứ kích thích tôi à. Câu nói chẳng đầu chẳng đuôi khiến tôi ngẩn ra. Mất một lúc mới hiểu ra anh đang ám chỉ gì. Em đến kỳ rồi, không khỏe nên xin nghỉ một ngày. Vừa dứt lời, cửa phòng bị đóng rầm một tiếng. Làm tôi giật mình. Trong lòng có chút buồn bã. Dù sao cũng tính là quan hệ thân mật. Sao lại hung dữ thế? Nhưng chỉ vài phút sau, cửa lại mở. Lăng Uyên mặt lạnh bước vào. Trên tay cầm một cái bình giữ nhiệt màu hồng phấn. Nước đường đỏ. Đặt bình lên tủ đầu giường một cách cứng nhắc. Mẹ anh bảo mang cho em. Vậy cảm ơn mẹ anh. Lăng Uyên đứng nhìn tôi một lát. Rồi lại thở dài, quay người rời đi. Đến nửa đêm, cửa lại mở, vẫn là anh. Đang khó chịu thì không được thức khuya. Tôi nhíu mày. Đây cũng là mẹ anh nói à? Không trả lời, Lăng Uyên bước tới. Giật lấy iPad trong tay tôi. Lăng Uyên cúi người. Bế cả người lẫn chân của tôi vào lòng. Anh làm gì vậy? Anh không nói gì, chỉ bước thẳng về phòng ngủ của mình. Đặt tôi nằm xuống phía bên cạnh của chiếc giường lớn. Mặt không chút biểu cảm, anh nói. Nhắm mắt lại, ngủ đi. Câu nói này sao nghe quen quá. Chẳng phải là câu tôi thường dùng để dỗ anh ngủ sao? Phải nói rằng, chiến lược ngủ cùng của tôi thật sự có hiệu quả. Tôi rõ ràng cảm nhận được thái độ của Lăng Uyên đối với tôi đã thay đổi. Dù không còn nói nhảm như khi làm người thực vật, nhưng ít nhất anh đã giống một người bình thường rồi. Thế nhưng, khi cuộc sống ngày càng êm đềm hơn, bức ảnh của tôi và Trương Minh Sở vẫn bị lộ ra. Và người thêm dầu vào lửa lần này chính là Lý Mộng Đình. Cô ta còn đi trước tôi, nhận lời phỏng vấn của truyền thông. Trước ống kính, cô ta khóc như mưa, vẻ mặt đáng thương. Chuyện này là lỗi của tôi, là tôi hại em ấy. Vốn dĩ người phải gả cho Lăng Uyên là tôi. Nhưng vì tôi bướng bỉnh bỏ trốn, nên em ấy mới phải rời xa người mình yêu. Phải lấy Lăng Uyên. Nếu mọi người muốn trách cứ trách tôi. Đừng trách em gái tôi. Dân mạng chửi tôi với muôn hình vạn trạng. Con riêng đúng là con riêng. Lúc nào cũng có chút âm mưu tính toán. Lý Mộng Đình mới là thanh cao. Cô em gái Lý Mộng Uyển trông cứ đầy mưu mô. Không khéo chuyện này là do cô ta tự dàn dựng. Cô ta muốn gả vào hào môn, lấy được tiền và danh phận. Rồi vẫn thoải mái qua lại với tình nhân. Không ngờ ông chồng thực vật lại tỉnh dậy, vỡ kịch rồi. Lăng Uyên bước tới, lấy điện thoại của tôi. Anh không sao, chỉ thấy khá thú vị. Tôi chỉ là người bình thường. Làm gì mà xứng đáng bị cả mạng xã hội tấn công thế này? Do tôi xử lý không tốt. Anh ngồi xuống cạnh tôi. Anh sẽ giúp em chuẩn bị bản đính chính. Sắp xếp lại mọi sự kiện theo dòng thời gian. Nếu cần thiết,
Chúng ta sẽ tổ chức một buổi họp báo khác. Văn bản phát biểu cũng do anh chuẩn bị à? Ừ, để anh nghĩ xem. Tôi lắc đầu. Thôi, quên đi, tôi không muốn đối diện với máy quay nữa. Lăng Uyên im lặng vài giây. Không sao, lần này anh sẽ là người phát biểu. Ban đầu tôi không nhận ra điều gì lạ. Vài phút sau, tôi sững lại. Nhớ lại cuộc đối thoại và nhận ra. Lăng Uyên, anh nhớ lại rồi phải không? Nhớ cái gì? Anh vẫn nhìn chằm chằm vào màn hình máy tính. Tay không ngừng gõ phím. Anh nhớ chuyện tôi vẽ chữ thập lên mông anh đúng không? Tôi vừa mừng vừa sợ, đứng bật dậy. Anh nhớ từ lúc nào? Cuối cùng Lăng Uyên dừng tay. Đôi mắt mang theo chút bất đắc dĩ. Từ sau cái lần say rượu đó. Vậy sao anh không nói với tôi? Anh còn để tôi chạy đến phòng anh ngủ mỗi đêm. Ánh mắt anh thoáng lúng túng. Tôi cũng từng đến tìm em mà. Tôi nghiến răng. Được rồi, tôi đơn phương quyết định chiến tranh lạnh với anh. Lăng Uyên đứng lên, kéo tôi vào lòng. Vợ à, anh hạ giọng thì thầm bên tai tôi. Chồng em cũng phải có chút tự trọng chứ. Nghĩ đến những chuyện anh làm trước đó, tôi bật cười. Phải rồi, những việc anh làm đúng là không còn mặt mũi nào. Chúng tôi sắp xếp lại toàn bộ bằng chứng theo dòng thời gian. Đăng tải lên mạng. Tung ra bằng chứng vạch trần Lý Mộng Đình. Khiến cô ta gần như không còn đường phản bác. Sau khi bàn bạc, tôi và Lăng Uyên quyết định tổ chức một buổi họp báo online. Giải thích toàn bộ sự việc với cư dân mạng. Một phóng viên hỏi. Chuyện thay thế trong hôn nhân là thật sao? Lăng Uyên không né tránh. Đúng vậy, giọng anh trầm ổn nhưng lạnh lùng. Hôn ước giữa nhà họ Lý và nhà họ Lăng là do bậc phụ huynh định đoạt. Nhưng tôi không có thiện cảm với Lý Mộng Đình, nên dự định từ chối. Chỉ là không ngờ mọi chuyện chưa kịp giải quyết thì tai nạn lại xảy ra. Tất nhiên, nhà họ Lý không muốn gả con gái mình cho một người thực vật. Nên để vợ hiện tại của tôi, cũng chính là Lý Mộng Uyển, em gái của Lý Mộng Đình thay thế gả qua đây. Lăng Uyên mỉm cười. Tôi thật lòng cảm ơn bố mẹ vợ đã đưa ra quyết định này. Giúp tôi tìm được người mà mình thực sự yêu thương. Phóng viên hỏi tiếp. Xin hỏi, ngài yêu điểm nào ở vợ mình? Lăng Uyên trầm ngâm một lúc. Rồi từng chữ nói. Hiền lành, chính trực, thông minh. Và đôi chút tinh danh. Mỗi từ anh nói ra dường như đều chất chứa vô vàn câu chuyện. Ánh mắt anh chân thành đến mức khiến phóng viên cũng bị cuốn hút. Im lặng vài giây không nói nên lời. Ngay sau đó, phóng viên lại quay sang tôi. Trước đây chúng tôi cũng từng hỏi cô cùng một câu hỏi này. Bây giờ Tổng Giám đốc Lăng đã tỉnh lại. Câu trả lời của cô có thay đổi không? Tôi mỉm cười, nhẹ lắc đầu. Không, tôi vẫn thích một Lăng Uyên hoạt bát, vui vẻ. Sự thật phơi bày, nhà họ Lý lại bị cư dân mạng mắng chửi. Một số người lần theo sự việc. Còn phát hiện ra vụ tranh chấp kinh tế khiến cha của nguyên chủ bị kiện ra tòa. Giai đoạn đầu, do bị Lăng Uyên cố ý chèn ép. Cộng thêm sau đó dư luận đảo chiều. Doanh nghiệp của nhà họ Lý dần suy sụp, không gượng dậy nổi. Lăng Uyên nhún vai. Đây gọi là chiến thắng. Ngày hôm đó, Lăng Uyên về nhà với một tin tức chấn động. Bây giờ Lý Mộng Đình sắp kết hôn rồi. Với ai? Ông chủ tập đoàn Châu Sinh. Nghe tên đã thấy là tập đoàn lớn rồi. Vậy chắc nam chính xuất hiện rồi nhỉ? Tôi tò mò hỏi thêm. Chắc ông ta đẹp trai lắm nhỉ? Lăng Uyên liếc nhìn tôi. Mở điện thoại tìm ảnh trên trang cá nhân của đối phương. Kia, tôi nhìn kỹ, suýt sặc nước. Trong ảnh là một ông già bụng phệ, đầu hói, ít nhất cũng phải trên 60. Chắc anh nhầm rồi, là ông già này sao? Nhà họ Lý không còn lựa chọn nào tốt hơn. Có người chịu cưới đã là may rồi. Tôi không cam lòng. Vậy ông ta có con trai không? Loại đẹp trai ấy. Nét mặt Lăng Uyên lập tức tối sầm. Bây giờ đến cả chồng thực vật cũng không thỏa mãn được em rồi sao? Bắt đầu để ý đến mông của con trai người khác rồi à? Tôi chưa kịp phản bác. Lăng Uyên đã nhào tới, ép tôi xuống giường. Mấy giờ sau, cuối cùng anh mới chịu buông tôi ra. Bây giờ em còn muốn để ý đến người khác không? Tôi bĩu môi, lười đôi co, chỉ đảo mắt nhìn anh. Lăng Uyên lại ghé sát vào. Vợ yêu, anh vẫn luôn thắc mắc một chuyện. Lần đầu tiên anh để em nhìn mông của anh. Cảm giác của em khi đó thế nào? Tôi nghĩ ngợi, khóe môi không nhịn được cong lên. Trắng thật, trắng như cái bánh bao trắng ấy. Gương mặt Lăng Uyên đỏ bừng, ngượng ngùng im lặng. Thời gian trôi qua, cuộc sống của tôi và Lăng Uyên dần trở lại bình thường. Bão tố thị phi qua đi, nhà họ Lý hoàn toàn suy sụp. Lý Mộng Đình kết hôn với một người đàn ông giàu có nhưng già nua. Chuyện của cô ta chỉ còn là một chương buồn của quá khứ, chẳng còn liên quan đến tôi. Lăng Uyên trở lại công ty, trở thành một tổng tài quyết đoán, mạnh mẽ, dẫn dắt tập đoàn Lăng Thị ngày càng phát triển. Dù công việc bận rộn,
Anh vẫn luôn dành thời gian về nhà với tôi và mỗi tối đều cố gắng ngủ bên cạnh tôi, không còn phải viện cớ sợ ma như trước nữa. Còn tôi cũng không phải cô gái chỉ biết chạy theo người khác để bảo vệ mình nữa. Tôi bắt đầu theo học lớp quản lý kinh doanh, thi thoảng giúp đỡ Lăng Uyên xử lý công việc. Cuộc sống của tôi dần trở nên phong phú và ý nghĩa hơn. Một buổi tối, sau khi ăn tối xong, tôi và Lăng Uyên cùng ngồi trên ghế sofa, anh đột nhiên hỏi: "Em có nhớ lần đầu tiên em nghe được tiếng lòng của anh không?" Tôi mỉm cười, tựa đầu vào vai anh. "Nhớ chứ, khi đó anh suốt ngày nói nhảm, làm tôi phát điên." Lăng Uyên bật cười, tay vòng qua ôm lấy vai tôi. Lúc đó anh không ngờ rằng một ngày nào đó anh sẽ thật sự yêu em. Thật sự yêu em? Tôi ngẩng lên nhìn anh, đôi mắt sáng rực. "Ừ, thật sự yêu em, Lý Mộng Uyển." Rồi anh cúi xuống, đặt lên môi tôi một nụ hôn ngọt ngào. Trong vòng tay ấm áp của anh, tôi cảm nhận được nhịp tim của mình đập rộn ràng, hòa cùng nhịp đập của trái tim anh. Mọi sóng gió đã qua đi, mọi đau khổ và hiểu lầm đều trở thành dĩ vãng. Tôi biết mình đã tìm thấy hạnh phúc thật sự. Và điều tuyệt vời nhất là, người mà tôi yêu cũng yêu tôi, chân thành và sâu đậm. Tôi mỉm cười, siết chặt vòng tay ôm lấy anh. "Em cũng yêu anh, Lăng Uyên." Ngoài cửa sổ, ánh trăng dịu dàng rọi xuống, phủ lên bóng hai người ôm nhau, phản chiếu một tình yêu chân thật và viên mãn. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.